Dạ thưa đơn vị ca, em đây là thằng Giảo, vốn thiệp họ Trình. Thở nhỏ bán muối lậu ăn cướp bạc vua, sao lớn khôn em mới ra đầu đường. Em nhớ cầu thấu tử hồi thi loại, trước mặt nhị ca em rót chung rượu này. Em kính trọng anh là một đấng anh tài, thà chịu chết chơi bất phục cùng đường dương. Nên thọ tử bất nên thọ nhục, em khen anh dạ sắc gan đồng. Xem cái chết nhẹ thấy lòng hồng, chứ sao anh chết như vậy thật là tiếc nghĩa dễ dàng. Giáo như tao đây, anh vô quý tử, còn quý tử mạng anh vì hùng. Nên tao một người một thường, biết mặt thần ly thế dần. Nhưng bản ly vô thời mạng thường như đầu, nại thân tao đây như chim lòng cá chậu. Đầu rơi bao chạy tao chẳng thèm như đầu, vì khí huyết của tao thì đủ một bầu. Thác tận thì trung, chớ ai lại chịu sống ô danh. Nhưng nay tao đã xóa chân vào hổ huyệt, thì mạng của tao cam đành dĩ tuyệt. Anh hùng tử trước khi hùng bất tử, thiên điền mai cốt nhi bất cứ mai. Giáo giáo giáo, anh của mày nay đã mang hùng, nhưng ân tình này có chết tao vẫn mang theo. Một thằng lỗ mãng mà nói được một câu có hậu như mày, tao thùng tao chầu cho mày. Anh sẽ uống cạn ly. Dạ thưa nhị ca, còn ngày đây là ly rượu thứ nhì. Nói gì nữa mày? Xin tặng anh là một đấng thanh tài, bấy lâu nay quanh quanh liệt liệt. Một tay anh chống dân thành lạc dương, vì chữ trung quân anh xem thường tánh mạng. Đâu xa khi làm tên mũi đảng, chỉ kiên cường thâu hành đoạt lấy đám đường. Hey! Công lao hàng ngày mà đột pháo sông tên, lên đèo xuống ái lặn suối tèo non, đông sông tây đột nam tảo bắc từ. Nói thêm đi, nói thêm. Tư hải dài huynh đệ ai chẳng nghe danh, anh thật là đứng hùng anh, nãy chết giữa pháp trường cho trò câu đất tận kỳ trung. Hãy giáo giáo. Như tao đi dầu sống thác, tao nào có xa chi, chỉ anh hùng sanh ký tử huy. Vậy thì ly lũ đầy tao uống cạn ly. Dạ thưa nhị ca, còn đây là ly rượu thứ ba. Sao nhiều quá mày? Chúc cho anh cố tiền chi hạ, đầu thai kiếp khác cho được tài ba. Mắt anh như rồng quái phong lắm liệt như cọp, anh sẽ phá mã đầy thương, giết ai kéo róc hùng binh trở lại nhà đường. Anh giết hết những thằng dòng ân phán bạn. Dẫu dẫu chỉ chứ tận bình hà phán mà bất kiến đầy. Dạ thưa nhị ca, tần phúc bảo dân lệnh vua đường, chiêu an tam triệt tận hồng đào sơn. Dạ dạ thưa đơn nhị ca. Hey. Em đây biểu tự là thành, rượu một ly tóc biệt nghĩa kim bằng. Mày là thành, uống hay không uống mặc tình anh định liệu. Anh không nhớ hồi làm phản sơn đông, ai ai cũng các y kỳ phân. Xin nhị ca đừng giận, vì cho ngươi đạo chết còn xua vua nghèo. Thành, mày có nhớ lúc dạo kiếm đi đâu chăng? Còn mày thì đáng đau nặng, mày nằm tại tám hiền quán. Ai ai rước đường đi đầu thang chẩn ngạch cho mày hết đau. Đó rồi mày nói rằng mày về thăm quê xưa cảnh cũ, để giếng mồ má ông cha của mày. Mày tưởng tao ngu nên mày dối gạt, mày đem mẹ con mày về đầu thằng ly thế dừng lá thành.
mây thập dụng ân bội nghĩa. Nhờ ai ngày nay mày được áo ấm cơm no, đầu thì đổi máu vàng, lưng thì đeo đai bạc. Mày muốn giết tao sao, coi đàn mày đã ơn. La thành ơi, hôm nay tao mới đổ mày là thằng khẩu Phật tâm xà núi ông tay áo mưa khí dòm nhà. Bởi tàu dương hồ nên đành chi quả phúc vừa nhập thủy. Cung khổ quy sơn nay đơn hình tích mới mới nan toàn bánh bạn ôi con kỳ thái cho loài phán vàng. Mày thật nhân tài, mày chẳng cố nhân tài, mày nhớ không tiền đồng tính kim bằng trọng lạc. Hậu lâm quy bất kiến đệ huynh, nhân phi nghĩa bất giao mày, vật phi nghĩa bất thủ. Ngươi quân tử không thèm uống rượu của đứa thủ thầm. Đơn hùng tính giờ ngõ đã đúc kỳ, tuốt gươm khỏi gió chuyển lực thần quay. Đưa hồn ngươi xuống tận tuyền đài, lưỡi gươm này ta hạ sát đơn gia. Khoan khoan hãy để anh cạn phân, đừng giết quan một trang hào kiệt. Nghe lời anh đình thu bơ là thành. Thôi rồi một lưỡi gươm đưa đã giết mạng. Còn đâu một đời ngang dọc, quyết chỉ dùng cho rõ mặt núi sông. Nhớ năm xưa cùng nhau thề câu chỉ ngã em nâng, dẫu tử sanh quyết dạng nghĩa kim bằng. Thế mà hôm nay u hiền đôi phan, giữa pháp tường chia tay vĩnh lòng dạ nào em chẳng tay tê. La thành ơi em tê làm chi, nỡ xuống tay giết người bạn cũ. Dầu không thương em cũng đừng nên hạ thủ, giết kẻ thù chớ giết bạn đành sao. Trời không tựa lòng người dũng sĩ, nên giữa trận tiền anh phải chịu xa cơ. Ai còn bày ra chi cuộc tông tửu đau thương, lễ đưa tiền rượu đào pha nước mắt. Chén rượu năm xưa kết giao tình bạn hữu, chén rượu ngày nay dứt đoạn nghĩa kim bằng. Còn choi ràng
tên. Ơn nhị ca bảo bọc mấy năm trường, trong quảng dương chưa bao đời. Thành ơi anh cách em sao ở chi quá nghiệt, nở dùng gươm di thác bàn anh hùng. Chữ đồng tâm em bẻ gây cho đành, như năm xưa nơi tâm hiền quang kết nghĩa đệ huynh. Thế rồi nhị ca bỏ ra đi theo thập bát phản dương, không cùng chí hướng nên ai lo thờ chúa nay. Người sao được trọn trung trọn hiếu, còn người phải cam đành án bêu đầu. Tình giàu kim nên có chuyện căm hờn, là để tuổi thanh xuân nền tăng khí càng cường. Trong khi ăn thề thích quyết, máu của hai người chẳng chịu trao tuôn. Đó là điềm trời xuôi trong nhóm đệ huynh, có hai kẻ tâm tình không hòa hợp. Thế rồi khi lên Hồng Đào Sơn chiêu an tam kiệt, em về đến nơi thì sự thấy muộn màng. Tiểu đệ thêm não nùng chua xót, nhớ đến câu tiền đồng tình kim bằng công lạc hậu lâm nguy bất kiến đệ huynh. Đấng anh hùng đâu nãy lẽ tồn dân, nhưng chết tức tuổi ngàn thu còn di hằng. Em cầu chúc cho hương hồn anh sớm tiêu diêu miền lạc cảnh, bởi có cầu sanh di tương thần. Kiếp này đây mong độ chương anh không được đắc kỳ sở nguyện. Em tin tưởng sau này anh sẽ trả hận thù trong kiếp lai sinh.